hết mê. Trông cứ như búp bê nè, tự nhiên lại đến đứng kế, chạm vào tim vô tình tai tái tê. Đã có ai đi. Nếu có một ngày góc phố nhỏ vang tiếng cười, tình mình ra sáng anh mang câu chia lìa người quen ý à, câu thề thương mấy à, cho nhiều để giờ người bỏ em cô liêu. Sống cùng đam mê không hề chạy trốn, cho đến lúc tao cũng lớn và chợt nhận ra tao đã lớn và người cha tao cũng là bao thuốc trước khi biến thành shisha. Yeah, nghe nó phơi bình anh như đang đổ nước vào bông hoa, cách tôi nói như anh như câu trong núi chờ ông cha, không cần chạy làm bầu anh không cần mặc giang hồ, nhìn anh vẫn cứ như idol khi anh đang bước vào trong ba. Tay trái anh cầm lái còn tay phải của anh cầm mic, rất từ trong tình thái tụi nó nói Billy là ai, anh chỉ là đề tài để tụi nó
You are a million miles away. I see your light out every day. Tell me where to go and I won't break a heart, no. I won't break a heart, no. Where is your love? Nhìn tụi anh thật cool, lạnh như băng mà không cần cố. Đang tụi lời càng cao là như B-Ray ở trong thành phố. Bài ra bài liên tục lặp lại như một tần số. Còn bài chơi cũ của em hay mà tập bắt cả một thằng ngố. Tay phải càng số, cầm tay trái đi cầm vô lăng. Nhìn tụi anh như băng khủng bố, nên cầm tay lái là phải đeo găng. Chỉ đến khi mà không còn gì. Let's go, let's go. Westside, đây là lúc bọn sư dựa under mic. Check it. Westside, âm nhạc này cuốn hút trong hết thôi mà nhét tay. Là người Việt ở miền Nam. Buồn lắm chị em ơi, xót xa xin gửi lên trời, chờ ngày mưa thôi.
xa